Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi được cứu viện, vừa về đến Thất Huyết Đồng, Hứa Thanh ngay lập tức đến cả 176 tìm Trương Tam. Vị sư huynh này vừa nhìn thấy hắn, cả người liền trở nên vô cùng kích động. Chuyện Hứa Thanh và đội trưởng lẻn vào Hải Thi tộc bôi nhọ thần tượng thi tổ giờ đã viral một cách chóng mặt. Hai người bọn họ, một người bị treo thưởng 70 triệu, một người bị treo thưởng 100 triệu. Cả vùng cấm hải đều biết Thất Huyết Đồng đã xuất hiện hai kẻ điên, nhưng Trương Tam càng nói, Hứa Thanh lại càng khiêm tốn giải thích. Người hủy hoại cái mũi của thi tổ là đội trưởng, người lẻn vào Hải Thi tộc gây chuyện cũng là đội trưởng, bản thân ta cùng lắm chỉ là người bị liên lụy mà thôi. Thế nhưng, Trương Tam đột nhiên hỏi một câu, cái mũi thi tổ còn ở chỗ ngươi không? Hứa Thanh im lặng một lát, sau đó ầm một tiếng, hắn trực tiếp ném cái mũi thi tổ to mấy chục trượng vào nhà kho. Đôi mắt Trương Tam sáng rực lên trong nháy mắt. Bởi vì người khác nhìn thấy thì đó chỉ là một hòn đá mất đi thần tính, nhưng trong mắt Trương Tam, tất cả đều là tiền. Đây không phải hòn đá bình thường mà là tôn nghiêm của cả Hải Thi tộc. Chính vì thế, Trương Tam ngay lập tức nghĩ ra một kế hoạch thất đức đến tột cùng, đó là xây dựng một viện bảo tàng, đặt mũi của thi tổ ở ngay chính giữa để triển lãm công khai. Sau đó, thổi giá đất của các cửa hàng xung quanh lên. Hứa Thanh nghe xong cũng không nhịn được mà bái phục. Người khác đánh nhau để phát tài, còn Trương Tam thì trực tiếp dựa vào tổ tông của kẻ thù để phát tài. Nhưng ngay sau đó, Trương Tam hỏi về pháp thuyền của Hứa Thanh. Hiện tại, cảng đã có tiền, cho dù nát đến đâu cũng có thể sửa được. Nào ngờ, Hứa Thanh lại nói cho hắn biết là pháp thuyền đã không còn nữa, đã bị cao thủ kim đan đập nát rồi. Trương Tam im lặng nửa ngày, cuối cùng cũng hiểu ra vấn đề. Hứa Thanh ngoài miệng ngày nào cũng nói đội trưởng là kẻ điên, nhưng thực chất hai tên báo thủ này căn bản là cùng một ruột. Thế là Trương Tam dứt khoát quyết định, ngoài việc đóng lại pháp thuyền mới cho Hứa Thanh, sẽ nhân tiện đóng luôn cho hai huynh đệ nhà này, mỗi người một cỗ quan tài. Dù sao với cái nết không chịu ngồi yên một chỗ của hai người này thì sớm muộn gì cũng đang xuất khỏi server. Nửa tháng trôi qua, viện bảo tàng mũi thi tổ thực sự đã được dựng lên. Lão tổ huyết luyện tử sau khi nghe chuyện không những không căn cản mà còn đích thân để tặng 4 chữ tị đầu sinh hỏa, nghĩa là phát tài từ chiếc mũi. Hải Thi tộc nhận được tin tức, ngay lập tức lại một lần nữa cay cú tột độ. Mũi thánh vật của tộc mình bị kẻ thù làm nổ tung thì cũng thôi đi, nay lại còn bị đem vào viện bảo tàng bán vé triển lãm công khai, quả thật là nhục không biết giấu mặt mũi đi đâu. Thế nhưng ngay lúc Hứa Thanh đang xem xét viện bảo tàng, một luồng khí tức quen thuộc đột nhiên xuất hiện. Đội trưởng đã trở về nhưng lại không chịu giải trừ bí pháp tàng hình. Hơn nữa, vừa về đến nơi đã bắt đầu flex xà lơ, cái gì mà bị mấy chục cao thủ kim đan truy sát cũng chỉ là chuyện nhỏ, bản thân tiện đường lại dạo quanh hoàng cung Hải Thi tộc một vòng, thậm chí còn chạy đến chỗ thần tượng đệ nhất thi tổ tiểu một bãi, miệng thì chém gió với vẻ vô cùng phong kinh vân đạm. Nhưng vấn đề là Trương Tam không nhìn thấy, cái bóng của Hứa Thanh lại có thể nhìn thấy rõ một một. Lúc này, đội trưởng chỉ còn lại một cánh tay và một cái chân, toàn thân đều là vết thương xuyên thấu. Trần Nhị Nghiêu vừa cố nhịn cơn đau dữ dội, vừa gặm táo tỏ ra vẻ cao thủ. Hứa Thanh nhìn một lúc rồi đột nhiên thong thả nói một câu, đội trưởng, với mức tiền thưởng 100 triệu, một cái chân cộng thêm một cánh tay, cho cũng đáng giá 30 triệu linh thạch nhỉ. Quả táo trong tay đội trưởng ngay lập tức khựng lại. Giây tiếp theo, thanh niên này liền bắt đầu giảng ngu, tỏ vẻ ta nghe không hiểu, hoàn toàn không hiểu gì cả. Kết quả, Hứa Thanh lại lấy ngọc giản ra để check va, bên trong ghi lại chính là những thước phim chân quý lúc đội trưởng cải trang thành nữ, hóa thân thành Tam công chúa, làm ra đủ mọi tư thế lả lơi. Thái độ của đội trưởng lập tức quay ngoắt 180 độ, hắn vội vàng gọi Hứa Thanh là tiểu sư đệ thân yêu, còn nói sư huynh chỉ đùa với đệ chút thôi mà. Lại nói thân thể Trần Nhị Nghiêu còn chưa lành, vậy mà lúc rời đi, thanh niên này lại còn rủ dê Hứa Thanh và Trương Tam. Đợi ta chuẩn bị xong, ba chúng ta lại làm một vố lớn nữa. Hơn nữa, kế hoạch lần này không chỉ đơn giản là mở pháp khiếu nữa, nếu thành công thì có thể một bước lên mây. 3 ngày sau, Từ Tiểu Huệ tìm đến Hứa Thanh, tu vi của nàng chỉ mới ở mức ngưng khí, đứng trước một Hứa Thanh đang danh chấn cấm hải lúc này, ngay cả nói chuyện cũng phải dè dặt cẩn thận. Nàng báo cho Hứa Thanh biết, Chu Thanh Bằng đã ra đi vô cùng thê thảm. Nàng vì muốn tìm ra hung thủ thực sự mà đã cất công điều tra ròng rã suốt mấy tháng trời, thậm chí nàng đã đánh đổi tất cả những gì mình có thể, nhưng vẫn không tìm ra được đáp án. Đối với những kẻ thực sự yếu đuối mà nói, việc điều tra tin tức của một người cũng có thể là một nhiệm vụ bất khả thi. Nhưng Hứa Thanh không hề quên, năm xưa Chu Thanh Bằng từng tặng cho hắn quỷ vực đường, coi như hắn đã nợ một món ân tình. Tên hung thủ mà Từ Tiểu Tuệ mất mấy tháng không tìm ra, bộ hung tư chỉ dùng thời gian bằng 2 nén nhang đã tìm được. Hung thủ là Lý Trạch Lâm, tu vi ngưng khí tầng 9. Hơn nữa, gã đã trở thành tùy tùng của Ngô Kiếm Vu, thiên kiêu đệ nhất phong. Nếu đổi lại là người khác, điều tra đến đây thì cơ bản là kết thúc, bởi vì so sánh giữa một kẻ đã mất và thể diện của thiên kiêu đệ nhất phong, căn bản không ai muốn đắc tội, nhưng Hứa Thanh không quan tâm. Trong đêm mưa, hắn che chiếc ô giấy dầu đến Chi Mộng Lâu, hắn thậm chí không hỏi đến câu thứ hai. Sau khi xác định đúng là Lý Trạch Lâm, quay sắp màu đen chớp mắt xuyên thủng cổ đối phương, hắn dẫn động thiên lôi, trực tiếp oanh kích gã thành một cái xác cháy đen, không một lời vô nghĩa. Trước khi xuôi tay không thể nhắm mắt, Lý Trạch Lâm đã gào thét gọi Ngô Kiếm Vu cứu mạng. Ngô Kiếm Vu lúc mới đầu còn hừng hực khí thế, sấm sét ầm ĩ trên bầu trời, cổ kiếm thanh đồng hiện ra. Tất cả mọi người đều tưởng rằng hai vị thiên kiêu sắp sửa khai chiến đến nơi.
Kết quả, Hứa Thanh còn chưa nói một lời nào, Ngô Kiếm Vu tự mình chằm chằm nhìn Hứa Thanh vài giây, thái độ đột nhiên quay xe, trông vô cùng cảm lạnh. Thì ra là vậy, ngươi nói có đạo lý, đây là ân oán cá nhân của các ngươi, ta quả thực không nên can dự vào. Thậm chí cuối cùng Ngô Kiếm Vu còn chủ động bày tỏ, khoản phạt 10 vạn linh thạch vì tội sát nhân, ta sẽ nộp thay ngươi. Đến đây thì cũng hết tập 37 Quang Âm Chi Ngoại. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.